Chào mừng các bạn đến với bài tiếp theo trong chuỗi video học từ vựng. Hôm nay chúng ta sẽ học về chủ đề môi trường, the environment. 1. To discharge chemical waste, Xả chất thải hóa học, meaning to dispose of waste products from chemical processes. xử lý chất thải từ các quá trình hóa học. Example, nowadays, more and more company and industrial zones have been discharging chemical waste into rivers, causing death to many fish and other aquatic animals. Ngày càng có nhiều các công ty và các khu công nghiệp xả chất thải hóa học ra sông ngòi, gây chết cá và những loài thủy sản khác. 2. Environmental degradation, Sự suy thoái môi trường, meaning the process or fact of the environment becoming worse. một quá trình hay là một sự thật về việc môi trường đang trở nên tồi tệ hơn. Example, Africa is a continent in which environmental degradation is evident in the spread of deserts and the extinction of animal species. Châu Phi là một lục địa mà việc suy thoái môi trường được thể hiện rõ qua việc sa mạc hóa cũng như sự tuyệt chủng của một số loài động vật. 3. To take action on global warming, Hành động ngăn chặn hiện tượng nóng lên toàn cầu, meaning to do what has to be done on problems related to global warming. làm những việc cần làm về những vấn đề liên quan tới sự nóng lên toàn cầu. Example, there have been numerous international conferences to warn of the dangers, but many governments have refused to take action on global warming. Có rất nhiều hội thảo quốc tế được tổ chức nhằm cảnh báo về tác hại của hiện tượng nóng lên toàn cầu, nhưng nhiều chính phủ vẫn từ chối hành động để bảo vệ môi trường. 4. To be biodegradable, Phân hủy sinh học, meaning a substance or chemical that can be changed to a natural, harmless state by the action of bacteria. một chất nào đó có thể trở nên vô hại về mặt tự nhiên do tác động của vi khuẩn. Example, most plastics are not biodegradable and remain as waste products in the environment for thousands of years. Đa số nhựa thì không phân hủy sinh học và duy trì trạng thái là rác thải trong môi trường trong hàng nghìn năm. 5. To deplete natural resources, Làm suy giảm nguồn tài nguyên thiên nhiên, meaning to reduce the amount of natural resources. làm giảm trữ lượng tài nguyên thiên nhiên. Example, timber Timber companies must not be allowed to deplete the natural resources by cutting down trees without planting new trees to replace them. Công ty timber không được phép làm suy giảm nguồn tài nguyên thiên nhiên bằng cách chặt cây mà không trồng cây mới để thay thế cây cũ. 6. Ozone layer depletion, Việc phá hủy, suy giảm tầng ozone, meaning refers to a steady decline in the total amount of ozone in the Earth's atmosphere. hiện tượng giảm lượng ozone trong tầng bình lưu. Example, ozone layer depletion has the effect of allowing harmful radiation from the sun to penetrate the atmosphere, and this increases the risk to humans of skin cancer. 7. An ecological crisis, Khủng hoảng sinh thái, meaning a serious situation that occurs when the environment of a species or a population changes in a way that destabilizes its continued survival. một trạng thái nguy hiểm xảy ra khi môi trường sống của một loài hay một số lượng trong loài đó thay đổi theo chiều hướng xấu, ảnh hưởng tiêu cực tới khả năng tồn tại. Example, environmental degradation caused by human activity is provoking an ecological crisis which threatens our existence. Suy thoái môi trường do những hoạt động của con người đang tạo ra khủng hoảng sinh thái, đe dọa đến sự tồn tại của chúng ta. 8. Carbon footprint, Dấu vết, dấu chân của carbon, meaning
A measure of the amount of carbon dioxide that is produced by the daily activities of a company or person. Số lượng khí carbon được tạo ra từ những hoạt động thường ngày của một công ty hay một cá nhân nào đó. Example, by providing subsidies, governments should encourage companies to reduce their carbon footprint through energy efficiency or other green measures. Bằng việc trợ cấp, chính phủ các nước nên khuyến khích các doanh nghiệp giảm những dấu chân carbon qua việc sử dụng năng lượng hiệu quả hơn hay các biện pháp xanh khác. 9. To cut down on emissions, meaning to reduce the amount of gases sent out into the air. Giảm lượng khí ga thải vào môi trường. Example, people must be made aware of the need to cut down on emissions from their cars if we are to reduce air pollution. Mọi người cần có ý thức về sự cần thiết của việc giảm lượng khí thải từ xe ô tô nếu như chúng ta muốn giảm ô nhiễm không khí. 10. To fight climate change. Ngăn chặn biến đổi khí hậu. Meaning, to try to prevent changes in climate patterns such as rainfall, temperature, and winds. Cố gắng ngăn chặn những biến đổi về đặc trưng thời tiết như lượng mưa, nhiệt độ hay sức gió. Example, unless we consume less of the Earth's natural resources, it will be impossible to fight climate change and safeguard our future. Trừ khi chúng ta tiêu thụ ít tài nguyên thiên nhiên hơn, nếu không thì việc ngăn chặn biến đổi khí hậu và đảm bảo cho tương lai sẽ là bất khả thi. 11. To reduce the dependence or reliance on fossil fuels. Giảm sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch. Meaning, to to decrease people's consumption of fossil fuels like oil, coal, or gas. Example, governments must invest heavily in solar and wind energy projects in order to reduce our dependence or reliance on fossil fuels. Chính phủ các nước phải đầu tư vào năng lượng mặt trời, năng lượng gió để giảm thiểu sự phụ thuộc vào nhiên liệu hóa thạch. 12. To alleviate environmental problems. Giảm nhẹ các vấn đề môi trường. Meaning, to make bad environmental problems less severe. Khiến cho các vấn đề môi trường bớt nghiêm trọng hơn. Example, everyone can assist in the effort to alleviate environmental problems in the local community through simple actions such as recycling water or planting a tree in their garden. Mọi người đều có thể góp phần vào việc giảm nhẹ các vấn đề môi trường tại địa phương thông qua những hành động nhỏ như tái chế rác hay là trồng một cây ở trong vườn. 13. To throw one's weight behind something. Nhờ ai đó ủng hộ cái gì. Meaning, to use one's influence to help support. Sử dụng sức ảnh hưởng của ai đó để hỗ trợ cho mình. Example, the council is to throw its weight behind a campaign to save one of the borough's best loved beauty spots. Hội đồng đang sử dụng sức ảnh hưởng của mình để ủng hộ cho một chiến dịch giữ gìn một điểm đến đẹp nhất của quận. 14. To hold somebody accountable for. Đổ trách nhiệm cho ai đó. Meaning, to consider someone responsible for something, to blame something on someone. Cho rằng ai đó có trách nhiệm cho một việc gì, đổ lỗi lên họ. Example, companies which discharge chemical waste from their factories into the sea or into rivers must be held accountable for their actions and be fined heavily. Các công ty xả rác thải hóa chất từ nhà máy của họ ra biển hoặc sông hồ cần phải chịu trách nhiệm cho hành động của họ và bị phạt nặng. 15. To achieve sustainable development. Đạt được sự phát triển bền vững không ảnh hưởng đến môi trường. Meaning, economic development that is achieved without depleting natural resources. Phát triển kinh tế mà không gây ảnh hưởng đến tài nguyên thiên nhiên. Example, organic methods must be introduced everywhere in order to achieve sustainable development in agriculture. Các phương pháp hữu cơ cần được quảng bá khắp nơi
để đạt được sự phát triển bền vững trong nông nghiệp. 16. Alternative energy sources, Nguồn năng lượng thay thế, meaning refers to any energy source that is an alternative to fossil fuel. chỉ ra các nguồn năng lượng có thể thay thế cho nhiên liệu hóa thạch. Example, clean energy, which does not pollute the earth, can only come from greater reliance on alternative energy sources. Năng lượng sạch không gây tác hại cho trái đất, chỉ có thể đến từ việc sử dụng những nguồn năng lượng thay thế có lợi cho môi trường. 17. Food miles, Đường đi của thực phẩm, meaning distance food has to travel between where it is grown or made and where it is consumed. khoảng cách mà đồ ăn phải di chuyển từ nơi chúng được trồng hoặc sản xuất cho đến nơi được tiêu thụ. Example, we can all reduce our carbon footprint by flying less and reduce our food miles by buying local produce. Chúng ta có thể giảm lượng carbon thải ra bằng cách dùng máy bay ít hơn và giảm đường đi của thực phẩm bằng cách mua các sản phẩm của địa phương. 18. Captive breeding, Nuôi lấy giống trong một môi trường nuôi nhốt, meaning the reproduction of animals in confinement, not in their natural habitats. nuôi động vật lấy giống trong sự nuôi nhốt, không trong môi trường tự nhiên. Example, a successful captive breeding program in zoos has resulted in an increase in the world's panda population. Một chương trình lấy giống động vật trong môi trường nuôi nhốt thành công đã dẫn đến sự tăng lên trong số lượng loài gấu trúc trên toàn thế giới. 19. To stem from, Bắt nguồn từ cái gì? meaning to be caused by. Được tạo ra bởi một cái gì đó. Example, scientists say that global warming partly stems from the increase in car exhaust emissions. Các nhà khoa học cho rằng sự nóng lên toàn cầu một phần bắt nguồn từ lượng khí thải của xe ô tô tăng lên. 20. Environmental impact assessment, Đánh giá sự ảnh hưởng tới môi trường, meaning a study into how a development, like a new road, a new dam, or other construction activity, will affect the plants, animals, and local communities living in an area. một nghiên cứu để xem rằng một sự phát triển ví dụ như một con đường mới, một cái đập mới hay các công trình xây dựng khác sẽ ảnh hưởng thế nào tới động thực vật hoặc là cộng đồng địa phương trong một khu vực. Example, the government must commission an independent environmental impact assessment whenever a new development is proposed. Chính phủ phải tiến hành một kế hoạch đánh giá tác động ảnh hưởng đến môi trường một cách độc lập mỗi khi mà một dự án phát triển mới được đề xuất. 21. The greenhouse effect, Hiệu ứng nhà kính, meaning the natural process by which the sun warms the surface of the earth. một quá trình tự nhiên, khi đó mặt trời làm bề mặt của trái đất ấm lên. Example, our burning of fossil fuels is increasing the greenhouse effect and making the earth hotter, endangering all life on the planet. Việc chúng ta đốt nhiên liệu hóa thạch khiến hiệu ứng nhà kính trở nên nghiêm trọng hơn và làm trái đất nóng lên, gây nguy hiểm cho sự sống của hành tinh này. 22. Global warming, Việc nóng lên toàn cầu, meaning the process by which the earth is getting hotter as a result of the greenhouse effect, in particular the increase in carbon dioxide in the air. quá trình mà trái đất trở nên nóng hơn. Kết quả của hiệu ứng nhà kính cụ thể là sự tăng lượng CO2 trong không khí. Example, perhaps the major environmental challenge which faces humanity today is global warming because it threatens our survival. Có lẽ thách thức môi trường lớn nhất hiện nay đối với loài người là sự nóng lên toàn cầu, bởi vì nó đe dọa đến sự sống của chúng ta. 23. Habitat destruction, Sự phá hủy môi trường sống,
Meaning the process that occurs when a natural habitat, like a forest or wetland, is changed so dramatically by humans that plants and animals which live there. Xảy ra khi môi trường sống tự nhiên, ví dụ như rừng hay một vùng đất có những chỗ ngập nước, thay đổi đáng kể bởi những hoạt động của con người. Example: the elephant population in the world is declining because of habitat destruction caused by human exploitation of the environment. Số lượng loài voi trên thế giới đang giảm xuống bởi môi trường sống của chúng bị phá hủy do con người khai thác tự nhiên quá mức. 24. Endangered species. Những loài động vật đang gặp nguy hiểm. Meaning plants or animals that only exist in very small numbers, so that in future they may disappear forever. Những loài động vật chỉ còn tồn tại với một số lượng nhỏ và có thể chúng sẽ bị tuyệt chủng trong tương lai. Example: one example of an endangered species is the lowland gorilla, which has almost disappeared as a result of the destruction of its forest habitat. Một ví dụ về những loài động vật đang gặp nguy hiểm là loài tinh tinh đang sống ở những vùng đất thấp. Đó là một loài vật gần như đã biến mất do môi trường sống của chúng bị phá hủy. 25. On the brink of extinction. Trên bờ vực tuyệt chủng. Meaning an animal or plant which has almost disappeared from the planet. Khi mà các loài động vật hay thực vật gần như đã biến mất khỏi trái đất. Example: before the captive breeding program in zoos, the giant panda was on the brink of extinction. Trước khi có những chương trình nuôi giống trong môi trường nuôi nhốt ở sở thú, thì loài gấu trúc khổng lồ đã trên bờ vực tuyệt chủng. 26. Renewable energy. Meaning, energy is renewable when its source, like the sun or wind, cannot be exhausted or can easily be replaced, like wood, as we can plant trees for energy. Năng lượng tái tạo ví dụ như mặt trời và gió là những năng lượng được coi là vô hạn hoặc có thể thay thế. Ví dụ như đối với gỗ thì chúng ta có thể trồng nhiều hơn. Example: more funding is required from government funds to help companies to develop renewable energy, such as companies which produce solar panels for buildings. 27. Wind farms. Trang trại gió. Meaning an area of land on which there are a lot of windmills or wind turbines for producing electricity. Một vùng đất mà có nhiều cối xay gió để sản xuất điện. Example: wind farms should be constructed in mountainous areas or in the sea, close to land. Các trang trại gió nên được xây ở những vùng núi hoặc biển gần với đất liền. 28. Environmentally friendly, meaning behavior or products that do not harm the environment. Thân thiện với môi trường ám chỉ các hoạt động hay các sản phẩm không gây hại tới môi trường. Example: we can help to protect the environment by using detergents and cosmetics that are environmentally friendly. Chúng ta có thể bảo vệ môi trường bằng cách sử dụng những chất hóa mỹ phẩm thân thiện đối với môi trường. 29. Toxic waste. Chất thải độc hại. Meaning poisonous, unwanted waste produced by factories. Những chất thải có độc được nhà máy sản xuất. Example: many species of fish are endangered as a result of toxic waste dumped by industries into the rivers and the sea. Nhiều loài cá đang gặp nguy hiểm do chất thải độc hại của nhà máy đổ ra sông ra biển. 30. The Green Movement. Phong trào xanh. Meaning all the organization concerned with the protection of the environment. Tất cả những tổ chức liên quan đến việc bảo vệ môi trường. Example: individuals should join one of the organizations which form part of the Green Movement in order to campaign for changes in official policy on the environment. Các cá nhân nên tham gia vào một trong những tổ chức
trong cuộc phong trào xanh để cùng nhau thay đổi những chính sách về môi trường. Ok, bài học của chúng ta kết thúc ở đây. Rất mong rằng các bạn có thể sử dụng những từ vựng được vừa học ở trên để có thể hoàn thành thật tốt bài thi IELTS. Hẹn gặp lại ở một video khác.